trong phòng đẻ thì nó phải di động được, nó có pin, nó dễ dàng tiếp cận, vẫn học tốt. rồi là nó có thể siêu từ bụng được thông đạo và nó có chế độ Doppler. Đi học ở đây nha, thì chị lại đi học thêm lớp siêu âm để đi học thêm sai lúc tuổi tử cung. Quand je parle de salle de naissance, il y a quatre situations différentes. Ở trong phòng đẻ thì sẽ có 4 cái tình huống siêu âm là khác biệt. Il y a la consultation de terme, c'est-à-dire que nous en France, les patientes, elles sont vues systématiquement au terme prévu 41 semaines. Thì ở bên Pháp ấy, thì là thai đủ tháng là 41 tuần, và khi mà vào khoa đẻ thì người ta sẽ siêu âm để xác định lại được. Et là, elles ont un examen clinique, un rythme cardiaque fœtal et une échographie. Đây là một cái siêu âm mà lúc 41 tuần ấy thì nó thực sự là hết sức là đơn giản thôi. Với lại ngôi thai là gì, cân nặng là bao nhiêu, có tim thai hay không. Et l'échographie à terme, c'est toujours une échographie par voie abdominale et ça sert à évaluer la quantité de liquide amniotique. Và bên cạnh đó phải để ý xem là cái nước ối có bình thường không. Soit on fait la grande citerne, soit on fait l'index amniotique. Nếu là siêu âm nước ối thì là có hai cách đánh giá, một là khoang ối sâu nhất, hai là chỉ số 4 góc. Et si vous avez une diminution du liquide amniotique, ou un liquide amniotique très petit, à ce moment-là, on déclenche l'accouchement parce qu'on sait qu'il y a un risque de compression du fœtus et de compression du cordon. Thì bởi vì là cái siêu âm hình thái nó đã hiện trước đó rồi nên thành ra là vào phòng đẻ thì chỉ siêu âm đơn giản thôi, nhưng còn tùy vào cái trường hợp bệnh nhân ra sao chúng ta có thể siêu âm tiếp những cái thứ khác. Et puis de temps en temps, on fait une échographie par voie vaginale pour voir la longueur du canal cervical. S'il y a besoin de déclencher, est-ce qu'on met un déclenchement par syntocinon ou est-ce qu'on met un déclenchement par prostaglandine? Một cái siêu âm trong phòng đẻ ấy, mà bên Pháp ấy, người ta thực hiện khá thường xuyên, mà Việt Nam chúng ta thì chưa. Đấy là người ta sẽ đánh giá cái tính chất của cổ tử cung mà ngay tại phòng đẻ. Có nghĩa là với những cái trường hợp mà giai đoạn đầu chuyển dạ, việc đánh giá lỗ trong cực kỳ khó. Chính vì đó là nếu chúng ta có thêm siêu âm trong phòng đẻ, chúng ta đánh giá thì nó chuẩn hơn nhiều, nó xóa mở hay chưa. Rồi chúng ta sẽ dựa vào nó để mà chúng ta xem là chúng ta có thể phát triển dạ được bằng oxytocin hay không. Cái chỉ định truyền oxytocin rồi có siêu âm xem hình thái cổ cung ra sao, đi sót như thế nào. Ensuite, on a le problème de l'urgence et de l'admission. Ben, vous allez avoir des situations différentes. Soit la dame, elle consulte parce qu'elle ne perçoit pas les mouvements actifs et on n'entend pas l'activité cardiaque. Donc ça permet de confirmer le décès in utero. Một cái siêu âm khác ấy, đấy là khẳng định rằng là cái có tính tim thai không khi mà bệnh nhân đến và vào phòng đẻ và kể với chúng ta rằng là tự nhiên là tôi không thấy thai đạp nữa, rồi là nước hộ sinh báo với chúng ta rằng là tôi nghe một nghe gỗ nhưng mà chả, hoặc là cái lốp đai cầm tay mà chả thấy tim thai đâu, không tìm thấy tổ tim thai. Chính vì đó là trong phòng đẻ có một ứng dụng đấy là chúng ta phải xem là cái tim thai nó có bình thường hay không. Thế rồi là ở trong cái trường hợp nếu mà thai mà bị mất tim thai thì chúng ta khẳng định bằng siêu âm để làm ngay tại phòng đẻ. Soit vous avez une diminution des mouvements actifs du fœtus et à ce moment-là, vous allez regarder qu'il y a bien des bruits de cœur et vous allez rechercher s'il y a un oligoamnios, s'il y a un circulaire du cordon, s'il y a un nœud du cordon, voyez si le bébé bouge, une vélocimétrie cérébrale pour voir s'il n'y a pas une anémie fœtale et s'il n'y a pas une anasape fœtale. Nếu mà trong cái trường hợp mà thai phụ chỉ báo rằng là hôm nay tôi thấy thai đạp ít hơn bình thường thì chúng ta phải là dùng siêu âm để khẳng định lại rằng là nó vẫn còn tim thai. Sau đấy là chúng ta xem là cái nguyên nhân là gì, liệu có nguyên nhân hay không, ví dụ như là tự nhiên ối hít đi, hay là có vòng rau quấn cổ, hay là có dây rốn thắt nút, hay là xem những cái cử động hô hấp, cử động toàn thân của em bé, như kiểu đo chỉ số Manning ấy. Rồi là sau đấy thì chúng ta sẽ dùng Doppler để chúng ta đo cái đỉnh tâm thu của động mạch não giữa để kiểm tra xem là em bé có thiếu máu hay không. Đây là cái đo PSV nó liên quan đến thiếu máu thai nhi thì chắc là ông sẽ nói sau. Sau đấy là chúng ta sẽ xem em bé có bất thường gì khác không về hình thái, hay là em bé nó có bị phù không. Thì đấy là những cái thứ mà chúng ta để nghĩ đến mà là làm cho em bé là bị giảm vận động. Donc chez nous, quand une femme consulte parce qu'elle ne sent pas bouger son bébé, elles ont un examen clinique, un rythme cardiaque fœtal et une échographie Doppler. Oui, on cherche ça.
Thế thì ở bên đấy thì là nó đã thành bộ 3 hành động rồi, có nghĩa khi nào mà thai phụ phàn nàn với cái vấn đề thai đạt thì lập tức làm 3 thứ. Một là khám thai, 2 là nghe tim thai bằng Doppler, nghĩa là bằng cái máy cầm tay ấy. 3 là siêu âm cho em bé. Et elle peut consulter en urgence ou à admission parce qu'elle a fissuré ou rompu les membranes. Trong cái trường hợp mà bệnh nhân khai chúng ta là tôi ra nước âm đạo thì chúng ta nghĩ đến là hoặc là vỡ ối hoặc là dỉ ối. Trong trường hợp đấy chúng ta đã siêu âm để định lượng nước ối. Donc il faut bien regarder comment est le fœtus, la position du fœtus, parce que Ngôi thai il peut être en siège, en tête, mais aussi il peut être en transverse. thì đặc biệt trong trường hợp là trước đấy thì nó là ngôi ngược hoặc là ngôi đầu, nhưng mà đến vào vòng đẻ chúng ta nó lại quay ngang ra. Il faut regarder s'il reste du liquide, Cái lượng nước ối còn lại, parce que s'il reste pas de liquide, il faut la déclencher parce qu'il y a un risque de compression du cordon. thế thì trong cái trường hợp mà nếu mà không còn ối ấy, thì chúng ta sẽ phải xem xét khởi phát chuyển dạ thai nhi, bởi vì để càng lâu ấy, thì dây rốn nó càng bị chèn ép dẫn đến thai suy. Thành ra là ối dỉ ối hoặc vỡ ối đến cái mức mà ối ít ấy, hoặc không còn ối thì bên đấy người ta sẽ khởi phát chuyển dạ. Regardez si le bébé bouge bien et si éventuellement il y a des mouvements respiratoires, si vous le voyez, les mouvements thoraciques. Thế thì sau khi mà quan sát được nước ối thì mình xem em bé cử động bình thường không, vì khi mà ít ối thì nó sẽ co chặt vào, em bé sẽ khó mà cử động được. Sau đấy chúng ta sẽ đếm xem là cái tần số hô hấp của em bé nữa, bởi vì nhiều khi là nó chèn ép, nó làm cho phổi nó không nở được, rồi là cái cử động cơ hoành không có, rồi là sinh ra là em bé bị suy hô hấp. On peut consulter, elle peut consulter parce qu'il y a une hauteur excessive, une utérine excessive, et donc on fait une écho pour voir si c'est une macrosomie fétale et on essaie d'estimer le poids, si c'est une grossesse gemellaire, si c'est un hydramnios, ou si c'est éventuellement un fibrome et grossesse. Còn khi mà nữ hộ sinh báo chúng ta, vì cái hành động khi mà bệnh nhân vào nữ hộ sinh thì sẽ phải đo chiều cao, bề cao tử cung, và bề cao tử cung vẫn được thực hành một cách thường quy ở bên Pháp đối với cả bác sĩ và nữ hộ sinh. Thế khi tại phòng đẻ người ta đo, người ta báo rằng là tôi thấy cái bề cao tử cung cao quá thì chúng ta phải làm gì? Đấy là siêu âm, là định lượng lại cân nặng em bé xem là đây có phải trường hợp thai to không, hay là nó lại còn một cái thai khác mà đến bây giờ vào phòng đẻ mới biết, hay là nó bị đa ối rồi, hay là người ta lại nhớ nhầm tuổi thai, khai với chúng ta có 36 nhưng thực sự đã 40 rồi, hay là ở cái đáy tử cung bệnh nhân lại có cái u xơ mà người ta không biết trước đấy, làm cho cái chiều cao tử cung tăng lên. Thế chính ngày đó là nếu mà có cái máy siêu âm phòng đẻ thì tiện tay chúng ta làm lại để khẳng định lại những cái thứ ấy luôn thì thuận tiện. On peut consulter aussi s'il y a des métrorragies, il faudra rechercher les 4 causes principales, le placenta prévia, le placenta accreta, l'hématome rétroplacentaire et la rupture utérine. Và trong cái trường hợp mà bệnh nhân khai chúng ta là ra máu đỏ âm đạo thì chúng ta siêu âm lại để xem là nhớ mà nó là một cái rau tiền đạo mà những lần siêu âm trước đấy mình lại không biết, hay là nó là rau cải răng lược trên những bệnh nhân với mổ đẻ cũ, hay là nó nằm trong bệnh cảnh tiền trần giận mà lại có máu tụ sau đau rồi, nghĩa là rau bông non rồi, hay là nó có hiện tượng vỡ tử cung trên những cái bệnh nhân mà nó có sẹo ngoài tử cung trước đấy chăng? Thế là chúng ta kiểm tra lại một loạt. Alors, le troisième chapitre, c'est au cours du travail. Thì bây giờ đến cái phần mà siêu âm là trong chuyển dạ, có nghĩa là những cái thứ lúc nãy là chúng ta nói lúc mà bệnh nhân vừa mới vào xong chúng ta đặt ra đủ một giả thiết chúng ta siêu âm cho bệnh nhân, nhưng bây giờ thì khẳng định nó có chuyển dạ và cổ cung mở rồi thì chúng ta siêu âm những gì? Si vous avez des difficultés d'enregistrer le rythme cardiaque fœtal. Thế thì ở đây nó có một cái đấy là khó khăn trong việc tìm mổ tim thai, có nghĩa là ở bọn nó vào phòng đẻ nghĩa là nó phải mắc monitoring luôn. Thế thì nó đi nó hộ sinh nó mắc monitoring mãi không được thì nó gọi bác sĩ ra siêu âm tìm mổ tim thai. Soit il y a une obésité, ou soit il y a un hydramnios. Hoặc là trên những cái trường hợp mà khó mà tìm được tim thai, ví dụ như là bệnh nhân bị béo phì thành bụng dày quá hoặc là đa ối nên thành ra là mổ tim thai nó khó tìm. Ici, au Vietnam, il n'y a pas de femmes obèses. Ông bảo rằng là hình như ở Việt Nam thì hơi ít những người béo phì nhưng mà bên nước ngoài thì vô cùng nhiều. Tandis que chez nous, on a des femmes qui font des fois 130 à 150 kg. Có nghĩa là ở bên đấy những cái trường hợp béo phì nó đều là 130, 150, chứ còn như mình béo phì 80 cân thì chưa ăn thua. Bên đấy là béo phì nó 150. Et donc elles ont une échographie parce que on n'arrive pas à les examiner pour localiser les polluteurs. Thành ra là trong trường hợp đấy thì sờ thì không thể thấy được những cái mỏm định vị đâu để mà tìm mổ tim thai đâu, thế thành ra phải siêu âm. L'obésité devient chez nous un gros problème parce qu'on a de plus en plus de femmes obèses. Ngày càng có nhiều người béo phì ở Pháp và bây giờ nó thành một cái đại nạn rồi. Si
Si vous avez une grossesse gémellaire, c'est intéressant de faire une localisation échographique des foyers cardiaques, parce que surtout s'il y a un syndrome transfuseur-transfusé, vous risquez d'avoir un qui est moins bien. Trong cái trường hợp mà song thai thì nhiều khi là nó có chuyển máu, nên thành ra là một thai nó to hơn, thế thành ra là mình nhiều khi là đặt cả ổ tim thai vào một đứa, thế thành ra là mình bị nhầm, thế thành ra là người ta phải đi tìm đúng ổ tim thai bằng siêu âm người ta mới đặt vào. Et puis surtout, s'il y a des troubles du rythme cardiaque, à ce moment-là, il faut regarder si ce n'est pas une pathologie du cœur. Thì trên cái siêu âm tim thai ấy, thì chúng ta có thể là phát hiện ra những cái là block nhĩ thất của, có nghĩa là nó có nhịp bất thường. Lorsque vous avez une menace d'accouchement prématuré, Trong cái trường hợp mà dọa đẻ non, généralement on fait une écho du col utérin par voie endovaginale pour savoir la longueur du col. thì chúng ta sẽ đo chiều dài của cung mà trên siêu âm đường âm đạo. Et puis, pour l'échographie par voie abdominale, voir comment est la présentation, où est le placenta, quelle quantité de liquide, et puis savoir si on a un terme précis en fonction des échos avant. Thế thì trong cái trường hợp mà dọa đẻ non hoặc là đẻ non đến với chúng ta thì chúng ta để siêu âm được là ngôi thai là gì, vị trí bánh rau ở đâu, lượng nước muối ra sao, và đặc biệt là chúng ta có thể kiểm tra lại trong trường hợp mà thai phụ mà không nhớ về kinh cuối ấy, cũng không có siêu âm đánh đầu, thì chả biết là thai tôi là bao nhiêu tuần, tôi chỉ biết là nó non tháng thôi, thì chúng ta sẽ tìm những cái điểm cốt hóa để xác định xem là thai được bao nhiêu tuần. Voyez, je vous ai mis ici, vous avez ici par exemple un col qui est fermé, vous voyez que là c'est l'orifice externe, là c'est l'orifice interne, ça c'est le canal cervical et ça c'est la tête du bébé. Đây là đầu em bé này, đây là lỗ trong này, đây là kênh cổ tử cung này, và đây là lỗ ngoài cổ cung, đây là cái thành cổ cung trên siêu âm đường âm đạo. Donc vous voyez qu'ici on a encore de la longueur, mais il est un peu ouvert, mais il y a encore de la longueur. Đây trong cái trường hợp người ta gọi là cổ cung bằng ngón tay ấy, thế là kênh thì nó mở ra rồi nhưng mà chiều dài cổ cung vẫn đảm bảo nguyên này. Là vous voyez qu'il s'ouvre avec une forme en Y et ici une forme en E, ici il ne reste plus que ce petit bout de colle. Thì đây là cái trường hợp mà cổ cung mở hình chữ Y dài ấy, thì nó đã ngắn dần rồi, còn đây là mở hình chữ U đây này, nên thành ra là cái cổ tử cung mặc dù bên ngoài đóng nhưng mà cái chiều dài nó chỉ còn có tí đây thôi. Et chez nous on considère que le col est court lorsque la longueur du col est inférieure à 26 mm. Ở bên Pháp ấy thì phải dưới 26 mm thì mới coi là cổ tử cung ngắn. En admission, il y a le problème de la présentation transversale. Thì trong cái trường hợp mà ngôi ngang ấy thì phải dùng siêu âm để là định vị xem là ngang như thế nào. On regarde si la tête est à droite ou à gauche. Đầu em bé ở phía bên phải, phía bên trái. On regarde si le dos est antérieur ou postérieur. Lưng thì là lưng trên hay lưng dưới. On regarde s'il n'y a pas une cause, par exemple un fibrome ou quelque chose, ou un kyste qui gênerait. Chúng ta tìm những cái nguyên nhân mà dẫn đến ngôi ngang. Et on se pose la question de savoir si on peut verser l'enfant par manœuvre externe. Bọn Pháp ấy thì nó vẫn làm ngoại xoay thai, thành ra là sau khi có những thông tin đấy rồi thì cái ông trưởng khoa sẽ ra làm ngoại xoay thai. Et ça, c'est possible. Có thể là nó sẽ quay xuống được ấy, nó sẽ biến ngang thành dọc. Quand elles viennent en admission pour une douleur sur un utérus cicatriciel, on peut regarder si on peut voir l'épaisseur du segment inférieur, s'il n'y a pas un risque de rupture utérine. Với những cái trường hợp mà có sẹo mổ cũ ở tử cung ấy thì người ta sẽ xem cái đoạn dưới, có nghĩa là cái vị trí mà ngày xưa mổ lấy thai ấy, người ta xem nó có bị giảm cái bề dày hay không, còn nếu mà trên 3,5 mm thì là có thể cho đẻ. Et chez les femmes qui ont, notamment celles qui sont hypertendues, ont une douleur épigastrique ou de l'hypocondre droit, il faut vérifier qu'il n'y a pas un hématome sous-capsulaire du foie. Trong cái trường hợp mà bệnh nhân có tăng huyết áp, thế là trong bệnh cảnh của tiền sản giật mà bệnh nhân lại kêu chúng ta là đau cái chỗ mạng sườn phải, chúng ta phải siêu âm luôn cái gan để xem có hiện tượng tụ máu dưới bao gan hay không. Et ça se voit, c'est essentiellement dans un contexte hypertensif de prééclampsie. Đấy là nó xuất hiện kèm với tăng huyết áp trong cái bệnh cảnh chung của tiền sản giật. Aide au diagnostic de présentation, des fois, c'est pas toujours facile de voir le type de présentation. Et par exemple, notamment en présentation céphalique, eh bien, tu regardes si tu vois les orbites sur une coupe suspubienne transversale.
Đây ấy, thì ông bảo là với siêu âm môi đầu ấy, thì là phải nhìn thấy cái đường gọi là hai cái nhãn cầu, hai cái hố mắt, hai cái nhãn cầu của em bé trên một cái đường cắt trên vậy thì mới khẳng định là đấy là môi đầu. Tu vois, ici, des orbites sont visibles sur le pubis, donc tu as forcément une présentation occipito-postérieure. Thì cái này ấy thì Ça, là c'est en avant. bởi vì là người ta đặt cái đầu giò siêu âm trên vậy và người ta nhìn thấy là hai cái hố mắt, hai cái nhãn cầu em bé nó nằm về gần với đầu giò, như vậy rằng là chẩm nó sẽ quay ra sau, như vậy bây giờ nó sẽ là kiểu thế của nó, kiểu thế sau rồi đoán luôn trên siêu âm. Si tu ne vois pas les orbites, tu as une variété antérieure et tu vas regarder l'axe de ta tête pour savoir si c'est une droite ou une gauche. Và trong trường hợp này thì mà chúng ta không nhìn thấy cái hố mắt này, chúng ta không định vị được, nên thành ra là chúng ta phải siêu âm kỹ để xem là cái thế của nó là thế phải hay thế trái. Cái này nó xuống sâu rồi nên là không nhìn thấy hai cái nhãn cầu. Alors ça peut être important quand tu as une bosse sérossanguine. Dans la présentation, en cours de travail, tu as des fois une bosse sérossanguine, donc c'est important de savoir quelle localisation elle est pour pouvoir éventuellement tourner la tête soit au doigt, soit avec des spatules. Thế thì ông ấy bảo rằng là trong những cái trường hợp mà vỗ ấy lâu rồi ấy, mà lại có đầu với huyết thanh ấy, thì chúng ta phải siêu âm cái này, bởi vì bên Pháp ấy bọn nó vẫn còn làm rác hút, nên ra là 100% khoa sản của Pháp nó làm rác hút, nên thành ra nó siêu âm xem là cái vị trí của cái biếu tanh ở đâu thì kiểu thế ra sao, để mà đến lúc mà xuống dưới nó mò mẫm để nó tìm cái chỗ nó đặt cái cốc vào đầu em bé để nó làm rác hút ấy, thì nó có thể đặt đúng chỗ, chứ nó không đặt vào cái biếu huyết thanh nữa, mà phải đặt đúng vào cái vị trí ở trên da đầu em bé. Soit vous avez une présentation du siège et vous allez regarder si le type de siège, le côté du dos, le degré de flexion du pôle céphalique, à peu près combien il pèse, s'il y a du liquide amniotique, s'il n'y a pas d'obstacle prélia, et éventuellement si on peut se dire est-ce qu'on fait une version par manœuvre externe. Với trường hợp môi ngược ấy thì ông bảo rằng là phải định biết xem là nó là môi ngược kiểu gì, và lưng nó nằm bên phải hay bên trái, và cái độ ngửa của cổ em bé, cái độ ngửa của đầu em bé, trong trường hợp tránh trường hợp là xem là có phải là môi ngược đầu ngửa không, rồi là kiểm tra cân nặng em bé xem nó có phải thai to không mà nó ngược, rồi lượng nước ối ra sao, hay là có cái gọi là cản trở từ phía dưới không mà đầu em bé không quay xuống được, rồi là cuối cùng rằng là nó vẫn dẫn đến một cái thứ gọi là ngoại xoay thai. Et voyez que il y a 1, 2, 3, 4, 5 types de sièges. Nghĩa là có 5 típ môi ngược, nghĩa là tùy vào vị trí đầu và chân em bé, tùy vào vị trí chân em bé mà nó có 5 kiểu môi ngược khác nhau. Le siège complet, Nghĩa là môi ngược hoàn toàn. assis en tailleur. Nghĩa là em bé ngồi xếp bằng trong bồn tử cung đấy. Le siège décomplété mode des fesses. Đây là cái Les môi ngược không pieds hoàn qui sont toàn. en avant sur la tête. Môi ngược không hoàn toàn kiểu mông với hai cái chân nó ở vòng nó tận trên đầu cơ. Nghĩa là khám trong thì thấy mông thôi. Ici, c'est le siège semi-décomplété. Un membre qui est devant la tête et l'autre membre qui est en bas. Ở đây người ta gọi là cái môi ngược không hoàn toàn kiểu nửa vời ấy. Nghĩa là bình thường không hoàn toàn là hai chân phải bắt lên trên đầu, nhưng mà bây giờ thì chỉ có một chân bắt lên thôi, và một chân nó vẫn đúng ở trong cái kiểu thế của môi ngược hoàn toàn, nghĩa nó xếp ở phía dưới, một chân nó bắt lên đầu, nghĩa là môi ngược không hoàn toàn kiểu nửa vời, chỉ một nửa. Alors, c'est important, il fait un peu le grand écart. C'est important de le savoir parce que au moment de l'accouchement, tu vas avoir qu'un pied. Et pour aller chercher l'autre, c'est extrêmement compliqué. Trong cái trường hợp này nếu mà đỡ đẻ đường dưới chúng ta chỉ lôi được có một chân thôi, mà nếu mà nó nằm cái kiểu nửa vời này thì lôi cái chân kia xuống là việc rất khó. En général, quand on a ça, on fait plutôt une césarienne. Còn trong trường hợp mà bởi vì bọn Pháp nó vẫn đang nói trên cái cơ sở rằng là nó cho đẻ môi ngược, cho nên nó bảo là nếu mà trong trường hợp như thế này ấy, mà có hiện tượng là cổ tử cung tiến triển ấy, thì nó tiến hành mổ lấy thai, bởi vì cái mổ lấy thai bên Pháp là nó cực kỳ khắt khe, nên là nó phải phân rõ ra từng thứ như thế này. Et puis tu as le décomplété mode des genoux, c'est-à-dire que les membres inférieurs sont demi-fléchis sous le siège. Les modes des pieds, le fœtus est debout dans l'excavation pelvienne et généralement le travail se fait moins bien et tu peux avoir une protrusion des pieds et après avoir des difficultés pour extraire le siège.
Đây là hai cái kiểu ngưng ngược khác, là ngưng ngược không hoàn toàn thể gối, có nghĩa là em bé thì quỳ trong buồng tử cung. Còn cái kiểu khác nữa là ngưng ngược không hoàn toàn thể bàn chân, có nghĩa rằng là em bé nó đứng trong buồng tử cung. Với cái thể ngưng ngược không hoàn toàn mà em bé đứng trong buồng tử cung thì đâu có một cái nguy cơ là sa chân trước khi cổ cung mở hết, và nếu trong trường hợp như thế thì vô cùng khó khăn trong việc là đỡ đẻ ngưng ngược. Et surtout, ce qui est important de regarder, si tu as une déflexion de ta tête. Đây là cái góc ngửa của cổ em bé trong trường hợp ngưng ngược. Ici, tu vois, il y a une grosse déflexion de la tête et tu risques au moment de l'accouchement eh bien d'avoir une rétention de tête dernière et surtout des lésions de la moelle épinière. Trong cái trường hợp mà ngưng ngược ngửa quá như này thì nó có nguy cơ mắc đầu hậu, còn nếu trong trường hợp mắc đầu hậu rồi chúng ta cứ cố mà lấy em bé ra thì nó có nguy cơ tổn thương đầu em bé. Nên là thành ra là người ta sẽ trên siêu âm vào lúc phòng đẻ người ta sẽ đo cái góc giữa gọi là cầm cái ngực em bé để xem góc là bao nhiêu rồi quyết định nó có đẻ không. Chez nous, quand on a un siège avec une déflexion de la tête, on fait une césarienne. Còn với ngưng ngược đầu ngửa ấy, thì chúng ta sẽ mổ thôi. Ở bên Pháp ấy, ông đang nói con ở bên đấy. Parce qu'il y a trop de risques. Vì quá nhiều nguy cơ. Tu vois? Alors, tu fais le diagnostic aussi parce que tu as l'impression, tu vois, généralement, tu as l'impression d'avoir la tête et le thorax au même niveau. Trong trường hợp này trên siêu âm thì ở bên trái thì là người ta nhìn thấy cái cằm em bé ở cái chỗ mà cái chấm chấm này. Đây là cái cằm này nó ngửa ra đây, còn đây là cái ngực. Còn trên một cái siêu âm khác thì chúng ta nhìn thấy là cả cái bình diện ngang đầu em bé cộng với lại cái bình diện ngang ngực em bé nó nằm cùng trên một mặt phẳng này. À l'écho par voie abdominale, eh bien tu as le rachis qui est coupé et tu vois le menton et la région cervicale. Thì đây là cái hình ảnh mà cái cột sống em bé là quá bị cong gập ra phía sau, cầm em bé thì nó lại hết cái tận đây, còn đây là ngực em bé, đây là cái đoạn cổ nó kéo dài ra. Au cours de travail, l'écho peut nous servir, on fait des fois des interventions, soit on fait une version par manœuvre externe, c'est-à-dire qu'on tourne notre bébé. Đây là ông nói rằng là trong phòng đẻ chúng ta có thể sử dụng siêu âm cho cái việc can thiệp, mà cụ thể là đây là ngoại xoay thai. Soit quand on a un gros hydramyose, on peut ponctionner l'hydramyose avant le travail. Trong cái trường hợp mà đau ối nặng ấy, chúng ta có thể là chọc hút nước ối mà trước khi cho người ta vào phòng đẻ, trước khi cái cuộc chuyển dạ thực sự ban đầu, cuộc chuyển dạ bắt đầu diễn ra, chúng ta có thể chọc hút ối qua đường bụng. Chez nous, par moment, quand tu n'as pas beaucoup de liquide, que tu as un anamiose, on peut remettre un peu de liquide. Trong cái trường hợp kiểu ối, người ta có thể siêu âm xong sau đấy người ta tìm cái góc ối nào đấy còn có thể để người ta đưa kim và người ta truyền ối. Tout ça, c'est pour éviter les compressions du cordon et avoir des anomalies du rythme fœtal pendant le travail. Bởi vì là cái trường hợp kiểu ối mà đi đẻ có cơn co lên nó chèn ép vào cái dây rốn cái là em bé thai suy luôn. Thế thành ra là người ta vẫn cứ truyền trước đẻ để hy vọng rằng là cái áp lực lên dây rốn nó giảm bớt đi để nó ít nguy cơ suy thai hơn. Moi j'en ai fait pas mal, mais maintenant on a tendance à plus en faire parce que c'est pas très facile, les jeunes savent pas très bien faire et on fait plutôt quand on a un anamiose et des troubles du rythme, on fait une césarienne. Thế thì ông bảo là ngày ông ấy còn làm trưởng khoa ấy, thì ông làm hơi bị nhiều cái việc truyền đối vào ấy. Nhưng mà ngày nay ở bên khoa ông ấy thì cái việc làm này nó dần một ít đi, vì cái đội bác sĩ trẻ ấy, giờ nó lười không chịu làm mà trình độ nó không bằng ông ấy, ông bảo thế. Nên thành ra là bây giờ nó làm ít, và ít đối cái mà nó chờ nó không còn đối nữa là chỉ định mổ. Et chez nous la loi nous autorise à faire des interruptions médicales de grossesse jusqu'à terme. Et donc à ce moment-là, on fait ce qu'on appelle, on fait un geste d'arrêt de vie, parce que de façon que le bébé naisse pas vivant. Parce que sinon il peut naître vivant et rester un peu longtemps en vie. Thế thì theo cái luật của Pháp ấy thì người ta có thể phá thai mà vì những nguyên nhân y khoa, mà cụ thể chúng ta đình chỉ thai nghén vì có thai bất thường ấy. Thì chúng ta ở đây bảo rằng là đẻ ra nó sống được rồi thì chúng ta không đình chỉ nữa. Nhưng bên Pháp ấy thì luật của nó cho phép đình chỉ đến tận thai đủ tháng, nếu những cái bất thường ấy được coi là lớn, không có khả năng sửa chữa hoặc là đẻ ra em bé sẽ chết, thì bọn nó trước khi bọn nó tiến hành cuộc chuyển dạ thế, bọn nó sẽ phải tiêm một liều thuốc lidocaine vào tim em bé để tim em bé ngừng đập trước khi đẻ. Bởi vì bọn nó bảo rằng là với những cái bất thường lớn như thế rồi mà đẻ ra lại còn cấp cứu cái đứa đấy, không cấp cứu thì không được nhé.
như mình nhưng mà không cấp cứu thì người nhà ta chu chéo đi. Nhưng mà nếu mà bên nó mà đẻ ra mà không cấp cứu cũng không được, nên thành ra là nó phải tiêm silocain vào cho chết ngay từ trước khi đẻ thì nó mới đẻ ra, nó mới yên tâm được. Đây là luật nó cho phép rồi mà nó thảo luận với lại người nhà bệnh nhân chi tiết trước khi nó làm việc đấy. Thì đây là một cái thủ thuật mà can thiệp trước sinh thì nó phải siêu âm trong phòng đẻ. Đây là cái ứng dụng của siêu âm trong phòng đẻ. Chez vous, je crois qu'on ne peut pas faire d'interruption de grossesse en deuxième partie de la grossesse. Đấy, thế thì như tôi vừa nói rồi đấy, ông nhắc lại là ông cũng biết rằng là chúng ta chưa có luật cho phép đình chỉ thai nghén ở nửa sau thai kỳ, nên là ông đang nói cái sự khác biệt. Chez nous, mais c'est difficile. Nhưng mà thực ra thì cái này cũng rất là khó. Đây không phải là khó về kỹ thuật đâu mà khó về cảm xúc ấy. Bởi vì tự nhiên nó đang tim nó đập bùng bùng thế, tiêm vào cái nó ngừng đập thì người ta cảm thấy là rất chi là tổn thương. C'est difficile pour la femme, c'est difficile pour l'obstétricien qui fait le geste. Cái này là nó sẽ làm tổn thương cho người mẹ và làm cho tổn thương cả người bác sĩ nữa. Bởi vì chúng ta không muốn làm thế, còn người mẹ thì là vô cùng đau khổ rồi. Et chez nous, généralement, on a un appareil d'écho. Quand il y a une grossesse gémellaire, eh bien, on fait une écho pour savoir, après la naissance du premier, pour savoir comment est situé le deuxième, s'il y a besoin éventuellement de faire, tu vois, une version par manœuvre interne. Có nghĩa là với những cái trường hợp song thai ấy, mà sau khi đẻ thai đầu rồi, nếu mà các ông siêu âm lại, các ông có ý định là làm ngoại xoay thai cho cái đứa thứ hai ấy, nghe thì hơi hoài đường nhưng mà có lẽ là ông này trình độ ông ấy thuộc dạng sản sư cao nên thành ra là ông ấy làm rất chỉ là bình tĩnh luôn. Trong phòng đẻ đứa thứ nhất là ông phải siêu âm lại đó, rất là từ tốn, sau đấy ông mới làm tiếp đứa thứ hai. Au cours du travail, si vous avez une présentation qui est relativement haute, eh bien, on fait un écho pour voir si vous n'avez pas un obstacle préviens, c'est-à-dire un rein pelvien chez la mère, un fibrome du col, un kyste de l'ovaire ou un placenta préviens. Trong cái trường hợp mà siêu âm vòng đẻ mà ví dụ như là cái ngôi thai bất thường ấy mà chúng ta nghi ngờ rằng là có một cái gọi là u gì đấy ở tiền đạo thì chúng ta siêu âm. Nhiều trường hợp là có cái thận lạc chỗ người mẹ mà nó nằm ở đoạn dưới tử cung nên làm cho là em bé không thể xuống được. Rồi là hay là có một cái gọi là u cơ chân tử cung nằm ở vùng eo cổ tử cung, hay là có một cái u nang buồng trứng nó làm cho biến dạng cái vùng eo tử cung ấy đi, hay là nó có giao tiền đạo làm cho em bé không thể quay xuống, không thể ra được. Si vous avez une dystocie démarrage ou une stagnation de la dilatation, on peut faire une écho pour voir s'il y a une déflexion de la tête et savoir quelle variété de la présentation est faite. Thế thì trong cái trường hợp mà cổ tử cung tiến triển ấy, nhiều khi là chúng ta rất là khó cắm kiểu thế, thành ra là người ta phải siêu âm xem là cái gọi là em bé có bị ngửa không, rồi là người ta làm rõ ra rằng là cái kiểu thế của nó là cái gì. Vous pouvez aussi faire, ça peut vous aider à faire une rupture artificielle des membranes. Si vous avez une tête haute et un hydramnios, eh bien, faut regarder où est-ce qu'est le cordon avant rond. Et pareil pour le procubitus du cordon ou perception de vaisseau sur les membranes. Thế thì đối với những cái trường hợp mà đa ối thì trước khi mà bấm ối để mà cho đầu bé xuống hơn, người ta kiểm tra xem là dây rốn quấn cổ không, có hoặc là có cái dây rốn xa phía trước không, có nguy cơ là bấm ối mà bị sa dây rau không. Thế nếu trong trường hợp mà sa dây rau thì chúng ta rõ ràng là phải chuyển thẳng bệnh nhân lên phòng mổ rồi. Còn một cái trường hợp nữa người ta xem là ở cái vị trí màng ối ở phía cổ tử cung ấy nó có bị tăng sinh mạch máu không, bởi vì biết đâu là chúng ta bấm ối thì nó bấm trúng vào mạch máu thế là nó lại chảy máu cấp cứu. Người ta gọi có tên đàng hoàng ấy, gọi là chảy máu kiểu Ben Kisser, nghĩa là chảy máu khi mà bấm ối trúng vào mạch máu ở màng ối. Voyez, par exemple ici, quand vous avez une présentation haute avec du liquide, il faut vérifier que le cordon n'est pas devant le col et devant la présentation, parce que si tu romps les membranes, tu vas avoir une précédence du cordon. Đấy, như cái trường hợp này đa ối mà chúng ta nhìn thấy rõ ràng là có quai dây rốn nằm phía trước đầu thai nhi, và nếu bấm ối thì là nguy cơ lớn là nó sẽ sa dây rau. Et puis, au moment de l'accouchement, tu peux te servir d'un appareil d'écho pour savoir quelle présentation et la variété exacte de la présentation si tu veux faire une extraction instrumentale, soit un forceps, soit des spatules ou ventouses. Évaluer la bosse sérossanguine et voir si tu as un diagnostic d'engagement de ta présentation.
Thế thì ngay cả đến lúc mà thai sắp sửa sổ rồi thì đội pháp này nó vẫn cứ đi siêu âm để nó xác định chính xác lại một lần nữa xem kiểu thế có đúng hay chưa, nhất là trong trường hợp mà có biếu ếch thanh ấy, thì khám toàn sai. Nên là đánh giá kích thước nữa, nên là nó sẽ đo kích thước của cái khối biếu ếch thanh là bao nhiêu. Thế rồi là nó sẽ giúp cho cái quá trình chẩn đoán độ lọt của môi thai, rồi là độ lọt môi thai cũng. Tu vois, quand tu sens cliniquement que tu as une bosse sérosanguine, eh bien l'écho par voie transpérinéale, hein, c'est à travers le périnée, tu vois, ça permet de mesurer l'épaisseur de la bosse sérosanguine. Ici elle est toute petite, ici elle est plus grosse, et en fonction de l'épaisseur de la bosse sérosanguine, eh bien, tu verras si tu fais un accouchement par voie basse ou si tu fais une césarienne. Đấy, thế thì đây là một cái kỹ thuật siêu âm mà mình vẫn chưa thực hiện ở Việt Nam, mà dù nó đơn giản thôi, bằng đầu dò con vếch bình thường nhưng người ta siêu âm qua tầng sinh môn, bởi vì cái đầu em bé quá xuống rồi người ta không thể siêu âm trên vẹ được nữa, nên thành ra là người ta siêu âm qua tầng sinh môn thì người ta sẽ siêu âm vuông góc với đầu em bé. Lúc này người ta sẽ đánh giá chính xác nhất được là độ dày của cái biếu thanh là bao nhiêu và vị trí của biếu thanh là gì. Người ta một lần nữa người ta khẳng định lại một lần nữa tất cả những cái liên quan đến môi đế kiểu đế của thai để người ta xem là liệu cái này là có sổ được không, để mà người ta tin tưởng là đẻ đường dưới hay là mổ lấy thai đây. Thế thì có cái siêu âm qua tầng sinh môn để đo thì mình chưa thực hiện mấy. Et tu peux te servir de l'appareil d'écho pour voir le diagnostic d'engagement de ta présentation et tu as 3 façons de le faire. Ông ấy bảo là có 3 phương pháp để đo chẩn đoán độ lọt môi thai. Thế thứ nhất là siêu âm đường bụng trên vẹ, thứ hai là siêu âm ở vị trí giữa hai môi lớn, thứ ba là siêu âm qua tầng sinh môn. Soit tu fais une écho transabdominale, c'est-à-dire que tu mets ta sonde suspubienne et tu regardes la ligne entre ta symphyse pubienne et le promontoire et puis tu vois si ta présentation s'engage. Sauf que c'est difficile parce que tu n'as pas vraiment de repère précis du promontoire. Donc cette méthode-là, maintenant, pratiquement plus personne ne l'utilise. Thì ông ấy bảo rằng là cái phương pháp này ấy, là người ta đặt cái đầu giò trên vẹ và sau đấy người ta định hướng cái đầu giò siêu âm theo cái hướng là trên vẹ mỏng nhô để người ta xác định xem là đầu ông bé đã đi qua cái eo trên hay chưa. Nhưng mà ngày nay ấy, thì cái này nó không còn được gọi là ứng dụng nhiều nữa, bởi vì nhiều khi rất là khó để xác định xem là vị trí mỏng nhô ở đâu, nên không biết là cái đầu giò siêu âm nó đã hướng đúng về mỏng nhô hay chưa, và cái mặt phẳng đi qua đầu giò trên bụng ấy nó đã đúng là eo trên hay chưa người ta không biết chắc, thành ra người ta ít ứng dụng mà chỉ giới thiệu ra đây để cho mình biết thôi. La deuxième façon de faire, c'est une échographie translabiale, c'est-à-dire que tu mets ta sonde abdominale verticalement sur le périnée entre les grandes lèvres et tu obtiens, si tu veux, une coupe sagittale et tu as des repères. Donc ta sonde, elle est comme ça, elle est verticale entre les grandes lèvres. Thì đây là cái kỹ thuật mà siêu âm ở tầng sinh môn mà vị trí giữa hai môi lớn, thì người ta sẽ đặt cái đầu giò con vếch dọc nằm giữa hai môi lớn và người ta sẽ thu được cái hình ảnh ở dưới đây. Nghĩa là cái hình ảnh mà giúp ích rất nhiều trong chẩn đoán môi đế kiểu đế của thai. Ça te permet de voir la symphyse pubienne. Ở đây chính là cái khớp vẹ, cái khớp mù. Alors il faut bien vérifier que ta vessie est vide, parce que si la vessie est pleine, elle va gêner ta présentation. Nên trong trường hợp siêu âm như thế thì phải là thông tiểu đi để cho bàng quang nó xẹp thì mới nhìn rõ được mọi thứ. Et tu vas voir après ta présentation, donc tu vois, tu as une ligne comme ça, symphyse pubienne. Normalement la vessie on la voit pas, et puis tu as la tête plus ou moins engagée, tu vois, tu as une ligne comme ça. Et ici le vagin il est là. Cái hình ảnh này chính là cái âm đạo. Et normalement pour la présentation, ta tête va descendre et remonter vers le vagin. Để mà trong cái quá trình mà sổ thai ấy, thì đầu em bé nó đi từ trên xuống qua mặt phẳng eo trên và nó phải cắm lên phía dưới, nhưng sau đấy thì nó lại phải ngửa, nó phải trồi lên để nó vào âm đạo thì nó mới sổ ra được. Tu vois ici, tu as ta symphyse pubienne et tu vas tracer une droite perpendiculaire à la symphyse pubienne par son bord postérieur. Et si la tête dépasse de cette ligne-là, ça veut dire que ta présentation s'est engagée. Với cái trường hợp mà người ta siêu âm thẳng góc từ cái mép dưới của xương mu này mà thẳng lên phía dưới, mà cái đầu em bé nó vượt qua cái này rồi, như vậy là lọt đấy. Donc tu vois le bord postérieur de la symphyse pubienne
Et si la tête elle a dépassé cette droite, ça veut dire que ta présentation est engagée au détroit supérieur. Đấy, thế thì đấy có nghĩa là đi qua được cái này, cái bờ dưới của xương vệ này. Nó sổ rồi. Tu vois, présentation engagée, ici tu fais ça. Là tu vois que ta présentation elle n'est pas engagée, puisqu'elle est en dehors de ta ligne. Et ici elle est dans la ligne, tu vois, elle commence à remonter vers le vagin. Và sau đấy thì mình sẽ nhìn được kỹ xem là sau khi mà đầu em bé đã lọt rồi thì đầu em bé sẽ ngẩng lên rồi đi qua cái âm đạo như nào. Et tu peux éventuellement, tu vois, calculer, voir si ta tête, en fonction de l'angle que ça fait, voir si ta tête descend et remonte. Et tu vois que quand tu as un angle qui est supérieur à 120 degrés, ça veut dire que ta tête est complètement engagée. Với cái trường hợp mà đo góc giữa xương vệ với lại cái đường thẳng mà tiếp tuyến với lại bờ ngoài của xương sọ thai nhi mà cái góc này nó đạt trên 120 độ, có nghĩa rằng là đầu em bé đã lọt hoàn toàn. Voilà, ici elle est pas engagée, ici elle a tendance à remonter, elle s'engage. Bên trái này thì là chưa lọt đâu, nhưng mà bên phải thì lọt rồi. Et ici tu vois qu'elle est complètement remontée vers le vagin, vers la sortie. Đây là đầu em bé lọt hoàn toàn rồi đấy, và nó đã chuẩn bị có xu hướng là nó sẽ đi lên trên vào trong âm đạo rồi. Donc tu vois, tu vas mesurer ton angle de descente et tu vois bien que ici ça commence à descendre, ici ça remonte et ici tu vois ta tête elle est complètement engagée puisque ici tu es au niveau du cou. Với cái góc 117 độ này thai mới chuẩn bị lọt thôi. Còn góc 160 độ này thai đã lọt rồi. Còn đây là 212 độ thai lọt hoàn toàn này. Và ta nhìn thấy cổ của em bé là ngang với khớp vệ. Et ça c'est important pour, par exemple, si tu veux faire une extraction instrumentale, si tu veux mettre des statues ou un forceps ou une ventouse, eh bien il faut que ta tête, si ta tête est comme ça, tu vas avoir un échec. Si ta tête est comme ça ou comme ça, tu vas avoir une réussite. Et tu peux faire un accouchement par les voies basses. Cái này nó quan trọng, đây là quan trọng với lại cái đẻ thủ thuật ở bên Pháp. Bởi vì bên Pháp bây giờ nó vẫn còn dùng 3 thứ đối với đẻ thủ thuật. Thứ nhất là nó dùng forceps, thứ hai là nó dùng thìa, nghĩa là giống như forceps nhưng mà đẻ song song hai bên. Và thứ ba là nó dùng rác hút. Nên là nó tính rằng là với cái trường hợp này và trường hợp này thì là dùng đẻ thủ thuật thì đẻ thành công cao lắm. Còn cái này thì chưa chắc đâu, có thể thất bại. Et puis la méthode qui est la mieux, moi c'est celle que j'utilise. Đây là cái kiểu cuối cùng mà cái kiểu này ông cũng dùng. Transpérinéale, tu mets ta sonde abdominale, tu prends la sonde abdominale et tu la mets horizontalement sur la distance ano-vulvaire entre l'anus et la vulve. Cái đây Tu là mets ta sonde comme ça. cái siêu âm này là cái siêu âm mà qua tầng sinh môn đấy, có nghĩa là qua cái khu vực đáy chậu ấy, thì cái sông nó phải để ngang ra và nó để vuông góc với lại cái đường nối giữa hậu môn với lại âm đạo, nghĩa là ngay phía bên dưới mép dưới của môi lớn ấy, thì nó có một cái khu vực tầng sinh môn và chúng ta sẽ để cái đầu giò convex nằm ngang ra vào cái khu vực đó thì chúng ta quan sát ở phía trong. Et moi je trouve que c'est plus facile à interpréter, ça te permet de calculer la distance entre la sonde et ta présentation, puisque ici tu as l'eau, ça c'est essentiellement pour les têtes, hein, parce que tu vois bien la voûte osseuse. Thế thì ông ấy, đây là cái kiểu siêu âm mà ông ấy ưa thích và ông ấy hay dùng, bởi vì ông ấy có thể đo được cái khoảng cách, ông ấy đo luôn cái khoảng cách từ đầu em bé, có nghĩa là cái chỗ mà canxi hóa của xương hợp sọ này đến đầu giò, thì ông biết cái khoảng cách là bao nhiêu. Ah, donc ça c'est translabial, c'est bon, et tu vois que si ta distance est supérieure à 60 mm, ta présentation n'est pas engagée. Si c'est entre 50 et 60, c'est engagé au détroit supérieur. Inférieur à 38 mm au détroit moyen et 20 mm détroit inférieur. Thế thì ông ấy ưa thích kiểu này vì sao? Bởi vì cái kết quả có thể cho ra bằng mm thì dễ hơn là việc đo góc rất là nhiều. Vì với cái kiểu siêu âm này thì nếu mà khoảng cách từ đầu đến đầu em bé đến đầu giò siêu âm của quý vị ấy, mà trên 60 mm có nghĩa rằng là cái ngôi thai này chưa lọt. Từ 50 đến 60 mm thì có nghĩa là đang lọt qua mặt phẳng eo trên, và nhỏ hơn 38 mm ấy thì là đi qua mặt phẳng eo dưới, và nhỏ hơn 20 mm ấy, có nghĩa là đây là lọt đến mặt phẳng eo dưới rồi, đây là mặt phẳng eo giữa, lọt trung bình, đây lọt thấp. Et tu
vois que le chiffre qu'on retient, c'est la distance inférieure à 60 mm qui te donne quand même une prédictivité de diagnostic d'engagement. Thế thì đây là ông ấy ứng dụng cái phương pháp đo cái khoảng cách này vào việc chẩn đoán độ lọt thai nhi, thì ông thấy rằng là sử dụng cái ngưỡng 60 mm này thì sẽ cho độ nhạy để chẩn đoán độ lọt là 96,7%, độ đặc hiệu là 100%, giá trị chẩn đoán dương tính là 100% và giá trị chẩn đoán âm tính là 66,7%. Nghĩa là ông dùng cái ngưỡng 60 mm. Nếu mà các anh các chị về mà thực hiện luôn ở cơ sở của mình thì lấy cái ngưỡng là 60 mm. Voyez, ici, vous avez une présentation non engagée, puisque vous avez une distance de 69 mm. Ici, vous avez 49 mm, donc c'est une présentation engagée partie haute. Et vous voyez, j'ai noté ici, il y a une petite bosse sérosanguine. Mais elle est toute petite, donc c'est pas grave. Ở cái hình ảnh bên trái này thì cái khoảng cách mà ông ấy đo được là 69 mm, thì như vậy là cái đầu này là chưa lọt. Còn bên này ông ấy đo là 49 mm thì đầu là đã lọt rồi, nhưng mà là lọt cao thôi, cái phần cao thôi. Nhưng mà ông ấy đánh dấu sao ở đây để chú ý rằng là vì cái này là cổ cung uốn nó vỡ lâu rồi nên thành ra là em bé có cái biếu huyết thanh. Nhưng ông cũng khẳng định luôn là cái biếu huyết thanh này thì nhỏ thôi, thành ra là ca này vẫn có thể đẻ bình thường mà chả có gì lo lắng cả. Non engagé, engagé des trois supérieurs, des trois moyens, des trois inférieurs, et vous voyez que là vous avez une bosse sanguine qui est plus importante. Chưa lọt này. Mais comme elle s'engage, il n'y a pas de problème. Chưa lọt này, lọt cao này, lọt trung bình này, lọt thấp này. Và cái biếu thanh này của cái trường hợp này ông siêu âm thì to tướng ở đây rồi. Parce que le danger, c'est que la bosse sérosanguine s'engage, mais pas la tête. Et donc c'est pour ça que à ce moment-là, tu as une très grosse bosse sérosanguine et tu as une tête qui reste éloignée de ta souris. Bởi vì rằng là như thế này, siêu âm như thế này thì chính xác hơn nhiều. Nghĩa là khi chúng ta khám thấy là cái biếu thanh này chúng ta thấy là nó gần tay chúng ta quá rồi, nhưng mà khi chúng ta làm siêu âm thì chúng ta mới thấy rằng là cái đầu nó vẫn còn xa thế này không mà. Có nghĩa rằng là cái biếu thanh nó xuống cái đâu thì không quan trọng, mà vị trí cái đầu này mới quan trọng hơn. Nên thành ra cái việc ứng dụng siêu âm vào cái này là vô cùng hay. Et puis, on peut éventuellement la délivrance, contrôler la vacuité utérine quand vous avez un doute sur un placenta. Et si vous faites un curetage, si vous avez besoin de faire un curetage, eh bien vous le faites sous écho pour diminuer le risque de perforation. Trong cái trường hợp sau đẻ thì chúng ta sẽ siêu âm lại để kiểm tra là cái sự chống của vùng tử cung, nhất là trong cái trường hợp mà chúng ta kiểm tra thấy bệnh rau thiếu, hoặc là trong trường hợp chúng ta bóc lông nhân tạo, hoặc là sau trường hợp mà chúng ta là soát tử cung bằng tay, hoặc trong cái trường hợp mà chúng ta là phải dùng dụng cụ để nạo lại vùng tử cung, thì siêu âm này cũng giảm cái nguy cơ là bị xuyên thành, giảm nguy cơ bị thủng tử cung. Et en postpartum immédiat, ça peut être intéressant. Si la femme elle a très mal, vous vérifiez que tu n'as pas un hématome du ligament large. Et dans les utérus cicatriciels, eh bien, vérifiez que tu n'as pas un hémopéritoine avec une rupture de cicatrice. Trong cái trường hợp mà bệnh nhân sau đẻ mà kêu đau dữ dội thì người ta phải kiểm tra lại để người ta xem là có bị tụ máu dây chẳng rộng hay không. Còn trong cái trường hợp mà cho đẻ với lại vết mổ đẻ cũ ấy, có cái trường hợp này vì bên đấy là cái việc mà đẻ một lần, mổ đẻ một lần người ta cho đẻ đường dưới hết. Thế thành ra người ta kiểm tra lại xem là cái vết mổ cũ có toàn vẹn hay không, rồi là trong phúc mạc, trong mổ bụng có máu hay không, để vì là biết đâu là nó vỡ cái đoạn dưới ra và nó gây chảy máu vào trong. Thế là kiểm tra là dula có dịch không này, Morrison có dịch không này, rồi là cái vết mổ cũ đoạn dưới có toàn vẹn hay không sau đẻ. Chez nous maintenant en France, on ne fait plus de contrôle de la cicatrice au toucher vaginal comme on le faisait avant, parce qu'on pense que quand tu essaies de chercher ta cicatrice, tu risques d'aggraver, voire de perforer, voire d'accentuer une rupture utérine. Ông ấy cũng chia sẻ kinh nghiệm rằng là bên Pháp bây giờ ông ấy bỏ hẳn cái việc là soát tử cung xong rồi kiểm tra đoạn dưới trong cái trường hợp mà đẻ có vết mổ đẻ cũ, rồi nhiều khi ở dưới tôi có đẻ trong trường hợp vết mổ đẻ cũ chúng ta vẫn soát để kiểm tra, bởi vì ông ấy bảo rằng là chúng ta cứ cố đi tìm nó rồi vì nó mỏng quá mà chúng ta chọc thủng ra lúc nào không hay, hoặc là nó mới vỡ bé thôi mà vì là chúng ta thám sát bằng tay nhiều nên là nó làm nó vỡ to ra, nên là làm nặng hơn tình trạng bệnh nhân. Nên thành ra là bên đấy là người ta đã dừng hẳn cái việc kiểm tra đoạn dưới tử cung với những trường hợp có vết mổ đẻ cũ rồi, mà người ta chỉ làm siêu âm kiểm tra thôi.
nous, ce qu'on fait, après l'accouchement de l'utérus cicatriciel, on vérifie bien qu'il y a un bon globe de l'utérus, que l'utérus est bien contracté, et puis on surveille. Et éventuellement, s'il y a une petite tension, si elle a un peu mal au ventre, eh bien on lui fait une écho pour voir s'il n'y a pas un épanchement à l'intérieur. Thế thì ở bên đấy ấy, thì khi mà sau đẻ với những trường hợp có cái phụ đề cũ thì ông kiểm tra cái cầu an toàn, cái cầu tử cung xem tử cung nó có chắc không, rồi ấn bệnh nhân có đau không, có phản ứng thành bụng không, nếu mà có nghi ngờ gì thì người ta sẽ tiến hành siêu âm. Voilà ce qu'il faut savoir sur la place de l'écho